Chương 890, nhà họ Ngô ở Nam Thục, tiểu thanh gia của nhà họ Liễu. Tiêu Chính Văn cau mày, Chu Diệu Sinh vội vàng nói, đúng vậy thưa cậu Tiêu, người trong bức ảnh này là tiểu thanh gia của nhà họ Liễu, tên là Liễu Thanh, là cậu hai của nhà họ Liễu ở Thục Địa, tính cách phong lưu, ngang ngạnh ương bướng, nhưng nhân phẩm thì không có vấn đề gì, mà nhà họ Liễu này lại là danh môn vọng tộc ở Tây Thục. Liễu Thanh này vốn có hôn ước với cô chủ nhà họ Mạc ở Đông Thục, đó cũng là hôn ước mà cả Thục Địa đều vô cùng mong chờ, bởi vì nhà họ Liễu ở Tây Thục và nhà họ Mạc ở Đông Thục đều là những gia tộc giàu có hàng đầu ở nơi này. Liên hôn giữa các gia tộc quyền quý chính là giai thoại lịch sử của Thục Địa. Thế nhưng Liễu Thanh này tính tình phong lưu khó sửa, không những từ chối hôn ước với cô chủ nhà họ Mạc ở Đông Thục mà còn chạy đến ở rể cho một nhà họ Sư hạng 2 ở Nam Thục. Nghe đến đây, Tiêu Chính Văn nhíu chặt mày. Thục Địa chia làm 3 vùng, lần lượt là Đông Thục, Tây Thục và Nam Thục. Cả Thục Địa có 80.000 binh lính độc lập, toàn bộ đều do 3 tổng tư lệnh của Sở Chỉ huy Quân đội Thục Địa quản lý. Mà Sở Chỉ huy Quân đội lại được xây dựng tại khu vực Nam Thục, bởi vì Nam Thục nằm gần đường biên giới, tiếp giáp với 3 quốc gia. Đông Thục và Tây Thục không xây dựng Sở Chỉ huy Quân đội, Đông Thục có 20.000 binh lính đóng quân, Tây Thục có 30.000 binh lính đóng quân, Nam Thục có 30.000 binh lính đóng quân, mà binh lính và số hiệu của ba nơi này đều nằm độc lập bên ngoài 5 chiến khu lớn. Bởi vì từ xưa đến nay Thục Địa đều là nơi giao tranh của các nhà quân sự, vậy nên từ thời Nhị Đại Thiên Tử đã tách riêng Thục Địa ra, trở thành quân đội Thục Địa riêng biệt chỉ có ở nơi này. Đây cũng là quân đội nổi tiếng ở cả Hoa Quốc và quốc tế. Từ thuở xưa đã có lời ca ngợi, quân đội Thục Địa vô địch. Hơn nữa, quân đội Thục Địa cũng chưa lần nào thất bại cả. Thế nhưng, bởi vì sự thất trách và tư lợi của Tổng tư lệnh Sở Chỉ huy Quân đội Nam Thục tiền nhiệm mới dẫn đến việc quân Bắc Lương thương vong 3.000 binh lính. Cũng bởi vì như vậy, Tiêu Chính Văn mới dẫn quân Bắc Lương bao vây Thục Địa, bắn chết tên chỉ huy làm lỡ dở thời cơ chiến đấu ngay tại chỗ. Cũng chính từ lúc đó, quân đội và cả nhân dân Thục Địa bắt đầu ôm hận với Bắc Lương. Sau đó thì sao? Tiêu Chính Văn hỏi. Chu Diệu Sinh trả lời, Liễu Thanh này chạy đến ở rể cho một nhà họ Sư ở Nam Thục, đương nhiên chọc cho ông cụ nhà họ Liễu nổi điên lên, lập tức mở họp báo tuyên bố rằng đoạn tuyệt quan hệ ông cháu với Liễu Thanh, còn xóa tên anh ta ra khỏi gia phả nhà họ Liễu. Đồng thời, nhà họ Mạc còn trở thành trò cười ở Đông Thục vì bị Liễu Thanh từ chối hôn ước. Việc này khiến cho người nhà họ Mạc vô cùng thống hận Liễu Thanh và nhà họ Liễu. Có thể nói, hai gia tộc giàu có ở Đông Thục và Tây Thục bây giờ giống như nước với lửa, ngay cả người dân hai nơi cũng căm ghét và hận thù lẫn nhau. Nghe đến đây, Tiêu Chính Văn cau mày, không ngờ cục diện ở Thục Địa lại như vậy. Hơn nữa, nhà họ Liễu và nhà họ Mạc lại còn có thể ảnh hưởng tới nhân dân một vùng. Đưa tôi đến Nam Thục, tôi phải gặp Liễu Thanh, Tiêu Chính Văn nói. Nghe vậy, Chu Diệu Sinh liếc nhìn Tiêu Chính Văn với vẻ mặt kỳ quái, nói, cậu Tiêu, trước khi cậu đến lẽ nào không nghe nói tới chuyện gì hay sao? Chuyện gì? Tiêu Chính Văn nhíu mày, hỏi người lại. Chu Diệu Sinh hít sâu vào một hơi, lắc đầu nói, cậu Tiêu, bây giờ không thể đến Nam Thục được đâu, nhà họ Sư này là gia tộc hạng 2 ở Nam Thục, nhưng bởi vì đắc tội với thế gia hạng nhất ở đó là nhà họ Ngô nên hiện đang phải đứng trên bờ vực phá sản và cả gia tộc sắp bị giết hại. Chuyện gì vậy chứ? Ánh mắt Tiêu Chính Văn chợt trở nên sắc lạnh, hỏi. Chu Diệu Sinh nói, bởi vì cô chủ của nhà họ Sư này xinh đẹp như hoa, được cậu chủ ba nhà họ Ngô yêu thích, toan tính gài cho nhà họ Sư một vố, khiến họ phải đối diện với tình cảnh phá sản. Cậu Tiêu, tôi biết cậu là người Bắc Lương, thân phận nhất định tôn quý hơn tôi, nếu không thì nội bộ hệ thống của chúng tôi sẽ không thể không tra ra nổi. Trước khi tới đây, cục trưởng của chúng tôi đã đặc biệt dặn dò, muốn chúng tôi ngầm bảo vệ cho sự an toàn của cậu, dù gì thì người ở đây cũng không hòa hợp với người Bắc Lương lắm, nếu như cậu tới Nam Thục, để lộ ra thân phận của mình, vậy thì có một số chuyện sẽ không thể khống chế nổi đâu. Hơn nữa, nhà họ Ngô còn có tiếng nói tuyệt đối ở Nam Thục. Tại sao chứ? Tiêu Chính Văn hỏi. Chu Diệu Sinh nói, bởi vì gia chủ nhà họ Ngô này chính là tổng chỉ huy của Sở Chỉ huy Quân đội Nam Thục. Hơn nữa cậu hai nhà họ Ngô cũng là cục trưởng của Tổng cục Thanh tra Nam Thục. Cô ba nhà họ Thục lại là người giàu có nhất đất Nam Thục. Có thể nói rằng, nhà họ Ngô này kiểm soát hoàn toàn quân đội, Tổng cục Thanh tra và cả cục diện kinh tế của Nam Thục. Nói đến đây, Chu Diệu Sinh không khỏi hít sâu vào một hơi, nói, dù có là cục trưởng đồng của Tổng cục Thanh tra Tây Thục chúng tôi đến Nam Thục thì cũng phải xem sắc mặt của nhà họ Ngô mà hành sự. Tiêu Chính Văn trầm mặc trong chốc lát, nói, đưa tôi đến Nam Thục. Nghe vậy, Chu Diệu Sinh nghiêm túc nhìn Tiêu Chính Văn, cũng không nói thêm gì, chỉ lên tiếng, được. Sau đó, Tiêu Chính Văn ngồi xe của Chu Diệu Sinh đi tới Nam Thục, đồng thời, anh cũng gọi cho Khương Vi Nhan một cuộc điện thoại, nói là đi xử lý chút chuyện và sẽ trở về ngay. Ngoài ra, Chu Diệu Sinh cũng cử lính tuần canh giữ bên trong khách sạn, bảo vệ cho sự an toàn của Khương Vi Nhan. Sau khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ, Chu Diệu Sinh đã đưa Tiêu Chính Văn tới nhà họ Sư ở Nam Thục. Lúc này, cửa chính nhà họ Sư đang đóng chặt, quang cảnh vô cùng tiêu điều. Mà vào lúc Tiêu Chính Văn chuẩn bị xuống xe, 10 mấy chiếc xe thương vụ và xe con màu đen, còn có
4 chiếc xe jeep và xe tải quân dụng màu xanh đột nhiên lao tới từ xa, bao vây lấy nhà họ Sư. Động tĩnh và cảnh tượng này thật sự dọa người. Một nhóm vệ sĩ mặc tây trang đen nhảy từ trên xe xuống, mà những binh lính kia lại mang theo súng ống, bao vây kín mít cửa lớn nhà họ Sư. Sau đó, một người thanh niên vô cùng phong độ bước xuống từ trên một chiếc xe Bentley màu đen, đeo kính râm, nhướng mày nhìn cửa chính biệt thự nhà họ Sư trước mắt, khóe miệng lạnh lùng nhếch lên. Sau đó, hắn giơ tay lên, những vệ sĩ và binh lính mặc tây trang đen xông thẳng vào biệt thự nhà họ Sư. Chu Diệu Sinh ngồi trên xe nhìn thấy cảnh tượng này thì giải thích, cậu Tiêu, người này là cậu ba nhà họ Ngô, Ngô Khắc Dũng, tính cách ác độc, háo sắc, không việc ác gì không làm. Thế nhưng bởi vì bối cảnh và quan hệ của nhà họ Ngô nên tới giờ Ngô Khắc Dũng vẫn chưa bị bắt, thậm chí còn thành lập băng nhóm của riêng mình ở Nam Thục. Tiêu Chính Văn nhíu mày, ánh mắt lóe lên vẻ sắc lạnh, đồng thời, trong lòng anh cũng rất hiếu kỳ, người mà ông nội bảo mình đến tìm lại bình thường như vậy sao? Liễu Thanh của nhà họ Liễu, nếu như thật sự là một tên vô dụng thì Tiêu Chính Văn sẽ chỉ giúp anh ta giải quyết rắc rối trước mắt, sau đó sẽ trở về Giang Trung. Nghĩ vậy, Tiêu Chính Văn trầm mặc trong chốc lát, lúc này, Ngô Khắc Dũng dẫn theo một đám người hùng hổ xông vào trong đại viện nhà họ Sư. Bên trong biệt thự nhà họ Sư chỉ còn lại 2 cụ già, cô chủ Sư Song Song, bố mẹ của Sư Song Song và cả một người quản gia đã có tuổi. Những kẻ hầu người hạ còn lại đã bị cho nghỉ việc từ 3 ngày trước cả rồi. Lúc này, Ngô Khắc Dũng nghênh ngang đi vào trong, nhìn đám người nhà họ Sư đang túm tụm lại một góc. Sư Song Song luống cuống đứng chắn phía trước mọi người, vô cùng sợ hãi nhìn Ngô Khắc Dũng, gào lên, anh còn đến đây làm gì nữa? Không thể không nói, Sư Song Song này quả thực là một cô gái xinh đẹp, giống như tiên nữ trong tranh, khó trách Ngô Khắc Dũng này lại mê đắm Sư Song Song đến thế. Ngô Khắc Dũng bật cười lạnh lùng, liếc mắt nhìn một vòng, nói, ồ, tên khốn nạn Liễu Thanh đâu, đừng nói là chạy rồi đấy chứ, ha ha, ngay cả vợ mình cũng không thể bảo vệ, đúng thật là phế vật. Nói xong, Ngô Khắc Dũng giơ tay lên, nói, dẫn cô ta đi. Trong nháy mắt, 7-8 tên vệ sĩ mặc vest đen lập tức xông tới túm lấy Sư Song Song, mặc cho Sư Song Song giãy giụa kịch liệt, không ngừng kêu gào, nhưng căn bản cũng chẳng ích gì. Mà lúc này, một bóng người mang theo lửa giận ngút trời đột nhiên xuất hiện trước cửa, trầm giọng nói, Ngô Khắc Dũng, mày đang tự tìm đường chết đấy à? Thả vợ tao ra ngay. Chương 891, bá đạo vô song. Khuôn mặt Ngô Khắc Dũng đanh lại, liếc nhìn bóng dáng cao lớn đột ngột xuất hiện ở cửa, không khỏi nhếch mép cười khẩy, nói, Liễu Thanh, thật không ngờ mày còn dám quay lại. Sao nào, quay lại để tự tìm đường chết à? Đừng tưởng mày là con cháu nhà họ Liễu ở Tây Thục mà tao không dám động đến mày. Đừng quên, nhà họ Liễu đã vạch rõ ranh giới với mày rồi, bây giờ chỉ cần mày quỳ xuống cầu xin tao thì tao sẽ tha cho mày. Ngô Khắc Dũng cười gằn, ỷ vào việc bản thân có hàng chục vệ sĩ và binh lính mang súng bên cạnh nên rất kiêu căng, còn người đàn ông trước mặt hắn, thân hình cao lớn, lông mày hình kiếm, mắt sáng như sao, sống mũi cao thẳng, chính là mẫu đàn ông lý tưởng của các cô gái. Chồng à, mau chạy đi, mặc kệ em, chạy đi. Sư Song Song bị mấy vệ sĩ bắt giữ không ngừng vùng vẫy, la hét. Liễu Thanh thấy vậy, hai mắt tràn ngập lửa giận, nhìn chằm chằm vào Ngô Khắc Dũng, lạnh lùng nói, thả cô ấy ra. Ngô Khắc Dũng cười khẩy rồi nói, tên họ Liễu kia, đã đến nước này rồi, mày cho rằng tao sẽ nghe lời mà thả vợ mày ra à? Hôm nay, nếu mày không quỳ xuống thì mày chỉ có thể dương mắt đứng nhìn tao chơi đùa thưởng thức vợ mày ngay trước mắt thôi. Dứt lời, Ngô Khắc Dũng liền ôm Sư Song Song vào lòng, dùng sức hít hà chiếc cổ trắng nõn mịn màng của cô ấy. Sư Song Song run lên vì sợ hãi, vùng vẫy la hét, cút ra. Liễu Thanh siết chặt nắm đấm, ánh mắt giận dữ nhìn chằm chằm vào Ngô Khắc Dũng, chỉ cần tao quỳ xuống thì mày sẽ thả vợ tao ra, đúng không? Liễu Thanh hỏi. Ngô Khắc Dũng nghe vậy, cười nói, đúng, có thể khiến cậu chủ nhà họ Liễu ở Tây Thục quỳ gối trước mặt tao thì tao còn cần gì hơn nữa. Nghe vậy, Sư Song Song lo lắng, không ngừng lắc đầu, đừng, chồng à, đừng làm vậy. Liễu Thanh nhìn Sư Song Song, nắm chặt hai tay, cuối cùng chậm rãi khuỵu gối xuống. Thấy cảnh này, Ngô Khắc Dũng bật cười, cười một cách điên cuồng, nói, mấy người nhìn đi, hắn quỳ xuống rồi, hắn quỳ gối trước mặt tôi rồi này. Trong phút chốc, Ngô Khắc Dũng xông lên phía trước, đạp vào lồng ngực Liễu Thanh, sau đó hung hăng dẫm mạnh vào ngực anh ta, trịnh thượng nói, đồ vô dụng, đến cả vợ mình còn không bảo vệ nổi, mày còn là đàn ông không? Mày tưởng rằng mày quỳ xuống thì tao sẽ thả vợ mày ra à? Đúng là dễ tin người thật, ngày trước là cậu chủ nhà họ Liễu kiêu ngạo, phong lưu, giờ sao lại biến thành đồ bỏ đi vậy? Liễu Thanh ngã trên đất, ánh mắt lạnh lùng nghiêm nghị, dường như đang đè nén điều gì đó. Bên kia, Sư Song Song cũng ngã xuống đất, lớn tiếng gào khóc, thả chồng tôi ra, xin anh tha cho chồng tôi. Ngô Khắc Dũng cười khẩy, nhìn cảnh tượng này rồi nói, thật là cảm động lòng người. Đáng tiếc, hôm nay chẳng có ai đến cứu các người đâu. Thế nhưng, vừa dứt lời, ngoài cửa đột nhiên có một bóng người bao phủ bởi sự lạnh lẽo, cùng với đó là giọng nói lạnh như băng, nếu tôi muốn cứu họ thì sao? Nghe thấy lời này,
Sắc mặt Ngô Khắc Dũng u ám và đầy vẻ giận dữ. Hắn nhíu mày nhìn người đàn ông đang bước vào, nói, mẹ kiếp, mày là ai vậy? Chuyện của tao mà mày cũng dám nhúng tay vào hả? Người đàn ông vừa đi vào là Tiêu Chính Văn, lúc này, hai tay anh đang đút trong túi quần, vẻ mặt thờ ơ lạnh nhạt, liếc nhìn cảnh tượng trước mặt và Liễu Thanh đang bị Ngô Khắc Dũng dẫm đạp lên người, bất đắc dĩ lắc đầu rồi nói, sao ông nội lại bảo tôi đến tìm anh chứ? Liễu Thanh này quả thật hơi vô dụng, lẽ nào là ông nội anh nhầm lẫn gì rồi? Tiếp đó, Tiêu Chính Văn nhướng mày nhìn vẻ mặt phẫn nộ của Ngô Khắc Dũng, nói, nể mặt tôi tha cho nhà họ Sư đi. Nghe vậy, Ngô Khắc Dũng vô cùng giận dữ, nhìn chằm chằm Tiêu Chính Văn, hét lên, nể mặt mày, mày là cái thá gì, mày là ai, có biết tao là ai không hả? Vừa mới biết, Tiêu Chính Văn thờ ơ nói, nghe câu này, Ngô Khắc Dũng phát hỏa, giận dữ, oát con, mày chán sống rồi à, lên cho tôi. Phút chốc, mấy chục vệ sĩ mặc đồ đen rút dao găm ra, lao về phía Tiêu Chính Văn. Thế nhưng, chỉ sau mấy phút giáp mặt, đám vệ sĩ ngã như ngả dạ, toàn bộ ôm ngực lăn lộn trên mặt đất, ói ra máu tươi. Đám người Ngô Khắc Dũng hoàn toàn không nhìn rõ Tiêu Chính Văn ra tay thế nào. Giờ phút này, hắn vô cùng hoảng sợ, vội lùi về sau mấy bước, trốn sau mấy binh lính cầm súng, kinh hãi nhìn chằm chằm vào Tiêu Chính Văn đang đi về phía mình, gào thét, má nó, nổ súng đi. Ngay tức khắc, mấy chục binh lính mở chốt chuẩn bị khai đạn. Thế nhưng, Tiêu Chính Văn đã nhấc tay lên, hàng chục cây kim châm bắn ra, cắm vào tay phải mấy tên lính kia, phút chốc cánh tay của bọn họ tê liệt, súng lập tức rơi xuống đất. Giờ phút này, Ngô Khắc Dũng đã hoảng loạn, Tiêu Chính Văn bước đến, đá một cước vào ngực Ngô Khắc Dũng khiến hắn bay ra ngoài, một tiếng rầm vang lên, Ngô Khắc Dũng va vào một cây cột, cả người từ từ ngã gục trên đất, ôm bụng vào bụng, lăn lộn kêu gào, mẹ kiếp, mày dám đá tao, tao nhất định sẽ không tha cho mày, tao sẽ bảo bố tao, chú hai tao bắt mày lại. Ngô Khắc Dũng gào thét. Lúc này, Tiêu Chính Văn đã bước đến, một chân dẫm lên ngực Ngô Khắc Dũng, từ trên cao nhìn xuống, lạnh lùng nói, giờ tôi hỏi anh, chuyện của nhà họ Sư có thể kết thúc chưa? Ngô Khắc Dũng vừa định mở miệng nói không, thì Tiêu Chính Văn lại dẫm mạnh hơn, khiến hắn phải hét lên, cảm thấy xương lồng ngực như đang gãy ra từng khúc. Ngay sau đó, hắn vội gào thét, đại ca mau nhấc chân. Rồi, tôi không dám nữa, xin đại ca tha cho tôi. Cũng không thể trách Ngô Khắc Dũng phải vội vã cầu xin. Tiêu Chính Văn thật sự không hề nương tay, chỉ 2 lần xuống tay mà toàn bộ vệ sĩ và binh lính mà hắn dẫn theo đều bị đánh ngã. Lúc này Tiêu Chính Văn mới nhấc chân, lạnh lùng nói, cút. Ngô Khắc Dũng vội vàng bò dậy, ôm ngực, dẫn theo đám đàn em chạy ra cửa, không quên quay đầu lại, hung hăng trừng mắt với Tiêu Chính Văn, mắng, danh con, mày đợi đó, có gan thì đừng chạy, tao nhất định cho mày đẹp mặt. Tiêu Chính Văn nhíu mày, vừa nhấc chân lên, tên Ngô Khắc Dũng đã gào mồm lên rồi bỏ chạy. Ngoài cửa, Chu Diệu Sinh đang ngồi trên xe, liên tục hút thuốc, nhìn thấy đám Ngô Khắc Dũng chạy thục mạng ra ngoài như trốn chạy điều gì đó. Lúc này, Chu Diệu Sinh cũng luống cuống, Tiêu rồi, xảy ra chuyện rồi. Ngay sau đó, Chu Diệu Sinh gọi cho Đồng Chấn Hải, vội vàng nói, sếp Đồng, xảy ra chuyện rồi, hình như cậu Tiêu đánh cả cậu ba nhà họ Ngô Khắc Dũng rồi, tiếp theo chúng ta phải làm gì đây? Bên kia điện thoại, Đồng Chấn Hải ở Tây Thục nghe thấy vậy cũng hoảng loạn, đứng bật dậy, nói, cậu nói gì cơ, đánh cậu ba nhà họ Ngô ư? Xong rồi, xảy ra chuyện rồi. Diệu Sinh, bất kể thế nào, trước khi tôi đến nhất định phải ổn định tình hình, tôi sẽ dẫn người qua đó. Sếp Đồng, tôi sợ là không trụ nổi mất, nhà họ Ngô này, ai dám cản? Vẻ mặt Chu Diệu Sinh hết sức lo lắng và hoảng sợ. Đồng Chấn Hải quát, không trụ được cũng phải trụ, nếu xảy ra xung đột với Bắc Lương, tôi và cậu đều phải cởi bỏ quân trang đó. Hơn nữa, ông đây bảo cậu ngăn cản nhà họ Ngô à, tôi bảo cậu cản vị tổ tông Bắc Lương kia kìa. Chương 892, Nam Thục sắp xảy ra bão lớn rồi. Vừa dứt lời, Đồng Chấn Hải cúp điện thoại, sau đó ông ta dùng điện thoại riêng gọi đến một số điện thoại và vội vã nói, lập tức điều động nhân sự, bảo 4 trung đội lính tuần lập tức tới nhà họ Sư tại Nam Thục. Ngoài ra, thông báo cho tư lệnh tể của Sở Chỉ huy quân đội Tây Thục, bảo ông ta phải lập tức điều binh đến Nam Thục để giữ vững cục diện. Cúp điện thoại, Đồng Chấn Hải lao ra khỏi văn phòng tòa nhà với vẻ mặt nôn nóng. Ông ta lên xe chuyên dụng và chạy thẳng đến Nam Thục. Vào lúc này, trong sân nhà họ Sư, Liễu Thanh lo lắng đỡ Sư Song Song lên khỏi mặt đất với vẻ mặt quan tâm, hỏi, vợ à, em không sao chứ? Sư Song Song lắc đầu, nói, em không sao. Chồng, anh thì sao? Liễu Thanh mỉm cười lắc đầu. Sau đó, anh ta quay đầu nhìn về phía Tiêu Chính Văn và chắp tay nói, cảm ơn anh đã ra tay giúp đỡ, nhưng anh nên đi nhanh đi, vì nhà họ Ngô ở Nam Thục là gia tộc hạng nhất. Vừa nãy anh đã đánh Ngô Khắc Dũng, nên hắn chắc chắn đã đi gọi người rồi, nếu lát nữa hắn đến đây thì anh sẽ không chạy thoát được đâu. Tiêu Chính Văn cau mày nhìn Liễu Thanh, trong lòng tràn đầy vẻ nghi ngờ. Theo lời của Chu Diệu Sinh, Liễu Thanh là người kiên cường bất khuất, phong lưu hào phóng, sao bây giờ nhìn anh ta lại có vẻ nhún nhường và mềm yếu đến vậy? Nói cách khác,
anh ta chỉ là một kẻ vô dụng và nhát gan sợ phiền phức. Lúc này, Sư Song Song ở một bên vẫn rất sợ hãi, nhưng cũng nói theo, đúng vậy, anh đi mau đi, Ngô Khắc Dũng nhất định sẽ không bỏ qua cho anh đâu. Người nhà họ Sư ở phía sau cũng đi tới với vẻ sợ hãi bất an. Tiêu Chính Văn nhìn Liễu Thanh, hỏi, anh tên là Liễu Thanh đúng không? Nghe vậy, Liễu Thanh sửng sốt, anh ta nhướng mày nghi ngờ, rồi gật đầu nói, đúng vậy, tôi nghe nói anh từng là một người kiêu ngạo kiên cường, phong lưu hào phóng, vậy tại sao anh lại chọn ở rể trong nhà họ Sư? Hơn nữa anh còn trở nên thận trọng và sợ phiền phức đến như vậy, Tiêu Chính Văn hỏi. Sau khi Liễu Thanh nghe xong, anh ta bất đắc dĩ mỉm cười, nhìn Sư Song Song bên cạnh bằng ánh mắt dịu dàng, nói, bởi vì nhờ vợ của tôi mà tôi mới phát hiện ra mình đã từng là một tên vô lại, cho nên tôi đã thay đổi bản thân để bù đắp cho vợ tôi thật nhiều. Nghe anh ta nói như vậy, Tiêu Chính Văn gật đầu, anh nhìn ra được, Liễu Thanh rất yêu quý Sư Song Song, tuy nhiên, từ đầu đến cuối anh vẫn không hiểu, ông nội anh bảo anh đi tìm Liễu Thanh để làm gì? Ông nội anh còn nói rằng anh ta sẽ rất có ích cho anh, nhưng bây giờ nhìn Liễu Thanh chỉ như một người bình thường vô dụng. Trong khi mấy người họ đang nói chuyện, Chu Diệu Sinh đột nhiên chạy vào, anh ta hét lên với vẻ mặt hoảng sợ, cậu Tiêu, đi mau, Ngô Khắc Dũng đã dẫn tới một nhóm binh lính và vệ sĩ. Nghe vậy, tất cả mọi người trong nhà họ Sư đều luống cuống, hoảng sợ, ngay cả Sư Song Song cũng ôm chặt lấy Liễu Thanh, cảm thấy rất sợ hãi. Liễu Thanh nói, anh bạn, anh đi mau đi, tuy rằng chúng ta chưa bao giờ gặp mặt, nhưng hôm nay anh đã ra tay giúp tôi, Liễu Thanh này sẽ không bao giờ quên, đi mau, không thể vì chúng tôi mà liên lụy tới anh được. Nhưng anh ta còn chưa dứt lời, hàng trăm tên vệ sĩ mặc vest đen đã lao tới, còn có đám binh lính cầm súng xông vào, ngay lập tức đã bao vây toàn bộ khu biệt thự. Cùng lúc đó, bên ngoài có rất nhiều chiếc xe quân sự đang ầm ầm chạy tới, đám lính trang bị đầy đủ vũ trang đang liên tục lao xuống từ trên xe. Cùng lúc đó, một chiếc xe jeep quân sự nhanh chóng lao tới làm cho bụi đất bay mù mịt. Bịch, một đôi giày lính sáng bóng bước ra khỏi xe. Đây là một người đàn ông khoảng 30 tuổi với bộ vai lưng rắn chắc, trên vai đeo quân hàm trung úy. Sau khi hắn xuống xe, Ngô Khắc Dũng cũng nhanh chóng bước xuống với khuôn mặt đầy vẻ giận dữ, hét lên, đi vào, bắt người. Tên trung úy gật đầu rồi bước vào trong khu nhà. Hắn nhìn thấy Tiêu Chính Văn và các thành viên trong nhà họ Sư đang bị đám người vây quanh. Ngay sau đó, Ngô Khắc Dũng cũng xông vào, đẩy mọi người ra, tức giận nhìn chằm chằm vào Tiêu Chính Văn, mắng nhiếc, thằng nhóc, mày còn chưa chạy à, mày thật sự muốn chết sao? Tiêu Chính Văn lạnh lùng nhìn từng vòng binh lính xung quanh, tất cả đều cầm súng và chĩa súng vào anh. Khoảnh khắc này, toàn thân anh toát ra luồng sát khí lạnh lùng, quân khu ở thuộc địa này quá lộn xộn, hoàn toàn là tự tung tự tác. Lúc này, Chu Diệu Sinh bỗng lao ra từ phía sau đám người, vội vàng hét lên, cậu Ngô, đợi một chút, cậu ta là khách của Tây Thục chúng tôi, mong cậu Ngô nể mặt cục trưởng tổng cục thanh tra Tây Thục và cục trưởng Đồng mà tha cho cậu ta một lần. Thấy Chu Diệu Sinh cầm theo giấy chứng nhận lao ra phía trước, Ngô Khắc Dũng đanh mặt quát, người của Tây Thục ư? Cho dù cục trưởng Đồng của anh có đứng trước mặt tôi thì cũng không dám nói chuyện với tôi như vậy đâu. Hôm nay tôi nhất định phải bắt người, nếu tổng cục thanh tra Tây Thục không vừa ý thì cứ tới nhà họ Ngô mà đòi người. Biến ngay, Ngô Khắc Dũng nổi giận hét lên, mấy binh lính phía sau hắn cũng bắt đầu bao vây Chu Diệu Sinh. Lúc này, Chu Diệu Sinh lo lắng hét lớn, cậu Ngô, không được đâu, tuyệt đối không thể bắt cậu ta, nếu không sẽ gây ra rắc rối khủng khiếp cho nhà họ Ngô và Nam Thục, thậm chí toàn bộ thuộc địa. Nghe vậy, Ngô Khắc Dũng lạnh lùng cười nhạo, nói, nực cười, ở Nam Thục không tồn tại bất cứ thứ gì có thể khiến cho nhà họ Ngô của tôi phải sợ cả, tôi cũng không tin chuyện ma quỷ. Bắt tên này mà có thể khiến cho thuộc địa long trời lở đất được sao? Vừa dứt lời, Ngô Khắc Dũng ra hiệu cho tên trung úy bên cạnh, nói, trói lại. Vâng. Tên trung úy gật đầu, hắn ra hiệu cho hai binh lính tiến lên trước, ra tay với Tiêu Chính Văn. Nhưng lúc này, Tiêu Chính Văn cười khẩy, anh liếc xéo hai tên lính đang bước tới, vung tay đánh hai đòn khiến chúng bay ra ngoài rồi ngã phịch xuống đất ngất xỉu. Nhìn thấy cảnh này, tên trung úy giận dữ, lấy súng từ thắt lưng ra rồi chỉ vào Tiêu Chính Văn hét lên, làm phản rồi, còn dám ra tay sao? Mày có tin tao bắn chết mày không hả? Lông mày Tiêu Chính Văn nhíu chặt lại, liếc nhìn tên trung úy đang chĩa súng về phía mình, anh bình tĩnh bước về phía đối phương rồi nói, anh thử nổ súng xem. Câu nói này vang vọng khắp khu nhà, khiến tất cả mọi người đều sửng sốt. Khi tên trung úy thấy Tiêu Chính Văn bước tới, hắn hoảng sợ vội vàng lên nòng muốn nổ súng, nhưng khi hắn bóp cò thì viên đạn lại bị kẹt, cho dù hắn có bóp cò thế nào đi chăng nữa thì khẩu súng vẫn chỉ kêu cạch cạch. Vãi, tên trung úy giận dữ hét lên. Lúc này Tiêu Chính Văn đã đi tới bên cạnh hắn, anh giơ tay lên bóp cổ đối phương rồi vặn gãy. Cảnh tượng này khiến cho mọi người có mặt đều bị dọa sợ chết khiếp. Ngô Khắc Dũng càng hoảng sợ hét toáng lên, nổ súng đi, tên này đã giết trung úy Lưu rồi. Ngay lập tức, đám binh lính lập tức lên nòng, chuẩn bị nổ súng, nhưng Tiêu Chính Văn vung tay lên, con dao quân đội 5 cạnh xoẹt qua tầm mắt của mọi người, những khẩu súng bị con dao quân đội 5 cạnh chém nát, đám binh lính hoảng sợ, sững sờ tại chỗ.
Còn Tiêu Chính Văn đã bước tới bên cạnh Ngô Khắc Dũng, ánh mắt anh tựa như thần chết cứ nhìn chằm chằm vào hắn, lạnh lùng nói, việc sử dụng binh lính cho mục đích riêng là quyền lực của nhà họ Ngô ở Nam Thục sao? Nếu đã như vậy thì bản soái sẽ chỉnh đốn lại quân khu thuộc địa. Vừa dứt lời, Tiêu Chính Văn giơ tay lên bóp cổ Ngô Khắc Dũng, nâng hắn lên khỏi mặt đất. Lúc này, Ngô Khắc Dũng đã sợ hãi đến mức không ngừng giãy giụa, gào lớn, mày mau thả tao ra, nếu mày dám làm gì tao, nhà họ Ngô của tao, nhất định sẽ không bỏ qua cho mày. Cho dù mày có chạy tới chân trời góc biển, thì nhà họ Ngô của tao cũng sẽ truy sát mày đến cùng, ngay cả người thân bạn bè của mày, vợ con bố mẹ của mày, nhà họ Ngô của tao đều sẽ giết hết. Nghe hắn nói vậy, Tiêu Chính Văn lập tức nổi giận, nhà họ Ngô oai quá nhỉ. Anh vừa dứt lời, tiếng răng rắc vang lên, Tiêu Chính Văn đã vặn gãy cổ Ngô Khắc Dũng, sau đó ném hắn xuống đất trước mặt mọi người. Lúc này, tất cả đám vệ sĩ, binh lính bị mất súng, người nhà họ Sư và Chu Diệu Sinh đều trợn tròn hai mắt, trên mặt ngập tràn vẻ hoảng sợ tột cùng. Ngô Khắc Dũng chết rồi sao? Xong rồi, xong thật rồi, Nam Thục sắp xảy ra bão lớn rồi.